Đây, nhà mình đã tới phía trước cửa rồi, bảo tàng mì ramen. Mọi người thấy nó có giống cái xe bán phở với hủ tiếu của mình ngày xưa không? Đây là để nguyên một muối đếp, còn này là măng Măng ngâm. Wow. Ở trong này, ở trong một tòa nhà mà người ta thiết kế như kiểu một khu phố. Chào mọi người. Hôm nay nhà mình sẽ đi du lịch, chuyến đi du lịch đầu tiên của nhà mình trong dịp nghỉ lễ tuần lễ vàng. Hôm nay nhà mình sẽ đi qua bên Yokohama, đi thăm bảo tàng mì gói, mì ramen của Nhật. Sau đó thì sẽ đi lên tàu. Buổi chiều nhà mình sẽ đi lên tàu để ngắm biển ở ngoài cảng biển Yokohama. Thì nhà mình sẽ đổi tàu ở Ikebukuro rồi đi đổi tàu thêm một lần nữa là sẽ tới được bảo tàng mì ramen. Nhà mình mới tới ga Meguro, bây giờ sẽ đi đổi tàu tiếp nhé và đi xuống thang máy. Bây giờ là khoảng 10 rưỡi sáng, nhà mình đã tới ga Shin Yokohama. Bây giờ nhà mình sẽ đi bộ ra ngoài để đi qua bên chỗ bảo tàng mì ramen nhé. Bữa nay là ngày nghỉ lễ thứ 3 rồi nên mọi người đi lại cũng không có nhiều á. Mình nghĩ là hôm thứ 7 thì sẽ đông hơn. Bữa nay thì ít người hơn, đi vắng lắm. Nên mình sẽ đi bộ ra ngoài. Wow, kawaii, anh chàng. Kawaii. Kawaii. Yeah, let's go. Đây hả? Cửa ra số 10 hả? Số 9 hả? Ok. Nhà mình sẽ đi ra khỏi cửa số 9 ở phía này. Có thang máy ở phía kia kìa. Mình sẽ đi thang máy phía bên trên. Hey, hurry up. Hey, let me help. It's okay. Nhà mình sẽ đi lên trên nha. Okay. Anna, say hi. Okay. Can you say hi? Okay. We are going up. Okay, let's go this way. Wow. Đây là khung cảnh phía bên ngoài ga Shin Yokohama. Đi bộ từ ga Shin Yokohama đi ra ngoài chắc tầm 5 phút à? 5 phút. Vợ mình từng sống ở đây 2 năm, đây biết, cũng gọi là biết rõ về đây hơn mình. Mình lần đầu tiên tới đây. Bây giờ nhà mình đi bộ gần tới rồi, ở phía trước mặt kìa. Cái bảo tàng mì ramen này là cái được coi là cái khu công viên giải trí mì ramen đầu tiên trên thế giới, được thành lập vào năm 1994 tại Yokohama, Nhật Bản này. Đây, nhà mình đã tới phía trước cửa rồi. Đây là bảo tàng mì ramen Museum Shin Yokohama. Bây giờ vợ mình sẽ giúp mình mua vé để đi vào bên trong. Vé ở đây là người lớn thì 450 yên,
này là vé vào cửa nhé, còn con bé Anna thì được miễn phí, thì mình sẽ mất 900 yên để đi vào cửa. Đây có một cái khung cảnh rất là đẹp về mình. Rồi, bây giờ nhìn thấy đẹp. Đây có một cái xe mì ramen giống xe hủ tiếu gõ ở bên mình, giống xe bán phở mì hủ tiếu ở bên mình. Ở đây thì người ta có để tên của các bộ phận và chức năng của từng phần một, chi tiết quá. Đây chi tiết. Đây là cái xe kéo bán mì ramen, ở tiếng Nhật gọi là Yatai. Nhìn khá là giống với cái xe bán hủ tiếu ở bên Việt Nam mình. Ở bên trong dưới gầm bàn thì chắc là có hệ thống đặt nồi ga các thứ. Rồi ở bên trong này thì cũng có nồi trụng với nồi nước dùng. Bên này là những cái ngăn kéo để đựng mì ramen. Thì đây là chú Charumera, cái thương hiệu mì ăn liền Uncle, chú Charumera được vào năm 1966 thì cái thương hiệu mì này xuất bản một cái gói mì mà có cái hình chú Charumera này kéo cái xe kéo Yatai này, thì khá là nổi tiếng ở bên Nhật Bản. Ở đây thì người ta nói là cái mì ramen này thì của người Nhật hay người Trung Quốc, thì ở đây người ta nói là về bản chất thì nó được du nhập từ Trung Quốc, nhưng mà sau khi tới Nhật thì nó được biến tấu do cái ẩm thực của Nhật đó. Nó đã ví dụ như là người cha của mì ramen thì là người Trung Quốc, còn người mẹ của mì ramen là người Nhật, và nó được dùng những cái gia vị của Nhật Bản. Rồi bên này thì người ta nói là cái sự khác biệt giữa mì ramen và cái mì Trung Quốc, thì cái điểm khác biệt cơ bản thì ở đây người ta nói là những cái tiệm mì ramen thì người ta sẽ sử dụng một cái súp, cái nước dùng đặc biệt cho cái mì ramen của họ. Còn trong khi đó thì những cái tiệm mì Trung Quốc hay nói như của phở của mình thì đại khái thì mọi người sẽ dùng chung cái vị nước dùng, nó khá là giống nhau. Còn phía bên này thì người ta nói về cái công thức của mì, cái nước dùng, rồi cái nêm gia vị, rồi cái sợi mì ramen, rồi topping là những cái mình bỏ lên trên mì để ăn đó, và dầu ăn. Đấy. Ở bên này thì có nhiều tạp chí về mì ramen đó, rồi sách báo các thứ. Ở đây người ta có ghi một chút về tương lai của mì ramen. Người ta mong rằng là trong tương lai thì mọi người trên tất cả thế giới sẽ ăn mì ramen. Thì bây giờ thì mì ramen cũng được biết đến rộng rãi trên toàn thế giới rồi, nhưng mà người ta vẫn tiếp tục để lan truyền cái mì ramen này ra toàn thế giới nhiều hơn nữa. Mì ramen và phở, mình nghĩ phở cũng khá là nổi tiếng trên toàn thế giới rồi, cũng được nhiều người biết đến rồi, nhưng mì ramen thì người ta có cả một cái văn hóa về mì ramen, nó như thế này, nó rất là chi tiết và công phu qua từng năm, từng giai đoạn phát triển. Wow. Mọi người nhìn đẹp chưa? Tô này. Wow. Ở đây quá trời loại tô luôn. 4,
hai bên nhưng mình chỉ quay được một bên, bên kia nhiều người xem quá. Tỏi để cho vào tỏi người ta để nguyên chứ không phải là tỏi người ta để nguyên một muối tép. Còn này là Măng ngâm, còn này là hành tây. đây người ta sái ra đấy ạ. Họ nhìn hay á. Còn cái này là Naruto là chả cá. Xong rồi cái này là hành baro á, kiểu Hành hành baro. baro Việt Nam. Còn này hoành Thánh, bắp. bắp, Này là Doraemon là khoai tây. Còn cái này là xúc xích. Đặt trứng chiên cuộn, trứng chiên rong biển. Cái này là thịt xá xíu nhưng mà kiểu xá xíu kiểu Nhật. Cái này là natto là đậu nằm lên miên. Natto nhưng còn cái này Còn này là cabbage là cải bắp cải. Cái này người ta không để. Kabocha. Cabbage á, kabocha. Cái này là hamburger. Ok. Ở trong này là lớp học làm mì ramen, trải nghiệm làm mì ramen. Nếu mà mình đến đây mình mới đặt thì đặt chỗ thì giá là 5 sen, còn nếu mà mình đặt trước đặt qua app á, thì là giá là 4 sen 7, rẻ hơn được một chút. Lớp học này sẽ kéo dài từ 60 đến 75 phút. Mọi người cũng có thể thấy là bên trong có cái màn hình á, mình thấy là mọi người đang làm. Đây là không gian bên trong lớp học. Không gian bên trong lớp học. Chắc bữa nay nhà mình chắc sẽ không vào đâu, và giờ cũng chưa tới giờ học. Ataman. Những cái này là những cái topping để cho vào mì ramen ăn. Ở bên trong này thì có tới 9 cửa hàng mì ramen nổi tiếng đến từ nhiều vùng khác nhau trên khắp đất nước Nhật Bản. Mỗi nơi lại có một cái hương vị riêng. Điều thú vị là mình có thể gọi các phần mì mini ramen để có thể trải nghiệm được nhiều loại mà không sợ bị no. Giờ mình sẽ đi xuống dưới quanh 9 cái cửa tiệm mì soba. Bữa nay nhà mình sẽ không ăn ở trong này bởi vì đông lắm. Mình sẽ đi quay một vòng nữa cho mọi người xem. Dưới này đông lắm, không quay vào đặt phía trước được. Đây là Homuran Bakery. Homura. Dưới này là 9. Đây là một cái quầy bar. Wow. Wow. Ở trong này, ở trong một tòa nhà mà người ta thiết kế như kiểu một khu phố nha mọi người. Đây có một tiệm tạp hóa cũ. Tiệm tạp hóa ngày xưa của Nhật. Mình sẽ đi thử vào lối này, đây cửa vào lối này nha mọi người. Đây, đi
Đây mình đang đi bên trong một con đường khác. Đây có tiệm mì Yabusoba. Cái xe của mình. Hiện tại nhà mình đang ngồi nghỉ ở cái ghế công cộng bên trên cho Anna ăn của phổ. Anna đang ăn bánh của cho học sinh ngày xưa, thời ngày xưa có vẻ vậy. Giống bánh Việt Nam mình. Ăn cũng vị cũng nhạt thôi, không có đậm lắm đâu. Nhà mình đang quay trở lại Tokyo những năm 1958 nhé. Thời Meiji này. Nói là nó từ thời Meiji này. Ở bên trong này là cái nhà tắm công cộng. Mọi người thì mình thấy khói mờ mịt các thứ vậy là bên trên còn có cả quần áo nữa. Là như thật luôn. Người ta vắt quần áo ra ngoài. Wow. Cột kèo ở bên này là cũng khá là giống Việt Nam mình. Người ta đi qua suốt nhưng mà không quay xuống. Hôm nay cũng có khá là nhiều du khách đi tham quan ở đây. Ở dưới này đông lắm. Nếu mà xếp hàng mà ăn thì chắc phải mất khoảng 4-50 phút rồi. Nên nhà mình sẽ đi ra ngoài để ăn. Ở trong này tham quan thôi. Nhà mình bây giờ đi ra ngoài để đi kiếm chỗ ăn, chứ ở bên trong đông lắm. Mình thấy ở đây thì rất là đẹp. Ở bên trong có một khu phố cổ rồi có 9 cửa hàng mì ramen rất là nổi tiếng đến từ nhiều vùng khác nhau của Nhật Bản. Thì mỗi cửa hàng mình thấy ghi là sẽ có một cái vị đặc trưng riêng, rồi mọi người có thể gọi cái phần mì mini để ăn. Mình có thể đi ăn thử nhiều quán. Ở bên trong thì cũng có những cái thông tin về lịch sử mì ramen này, rồi bán đồ lưu niệm. Nếu mà mọi người có dịp tới Yokohama thì mọi người nhớ ghé thăm bảo tàng mì ramen này nhé. Đấy rất là thú vị đấy. Bây giờ nhà mình đi ăn cái gì đó đây, rồi chuẩn bị đi qua bên tàu khu đi ra cảng biển để đi ngắm biển một chút. Thành phố Yokohama, đường xá dưới này rộng, thoáng mát quá. Hôm nay trời nắng đẹp trong xanh. Mọi người có thể nhìn thấy. Chắc nhà mình qua bên Burger King để ăn hiện tại cái gì đó thôi. Anna giờ cũng ăn vặt linh tinh rồi. Đây là lại đến cái bảo tàng mì ramen này thì cũng hay. Tự nhiên lại được đi khám phá tham quan, có nhiều cảnh đẹp. Nhưng mà có một số chỗ trong này đông lắm. Mọi người nếu mà muốn ăn trải nghiệm thì phải đi sớm rồi chờ lâu lắm. Nhất là vào cái mùa du lịch như thế này. Nên nhà mình quyết định đi ra ngoài ăn thôi. Trưa nay nhà mình ăn hết có 1 cent thôi. Rẻ nhất trong các bữa ăn từ trước đến giờ. Mỗi người phần hamburger không gian. Quán này có view khá là đẹp.